Chào mừng toàn thể quý vị và các bạn đến với chương trình Dr. Vet cùng chăn nuôi Việt Nam phát triển. Kính thưa quý vị, trong quá trình chăn nuôi, các dạng thuốc tiêm như quý vị thấy đây không còn xa lạ gì với bà con phải không ạ? Tuy nhiên, việc bảo quản chúng như thế nào là tốt nhất không phải ai cũng nắm được. Tiếp theo chuyên đề kháng sinh không hiệu quả, lý do vì đâu ngày hôm nay, chương trình Dr. Vet sẽ đưa ra những cái sai lầm trong quá trình bảo quản cũng như sử dụng thuốc tiêm khá phổ biến dẫn đến việc giảm hoặc mất tác dụng của thuốc kháng sinh. Hãy cùng chúng tôi đồng hành trong chương trình ngày hôm nay nhé. Kính thưa quý vị, với tiêu chí đi sát hơn với thực tế chăn nuôi của bà con, video ngày hôm nay chúng tôi xin chọn lọc ra 5 câu hỏi liên quan đến chủ đề mà bà con đã gửi về ban tư vấn kỹ thuật của chương trình. Sau đây sẽ là 5 câu hỏi thường gặp mà chúng tôi đã kèm theo những cái hướng dẫn, những câu trả lời chính xác, dễ hiểu nhất từ ban cố vấn kỹ thuật của chương trình Dr. Vet. Xin cùng gửi đến bà con. Câu hỏi thứ nhất, nếu tôi dùng một mũi kim tiêm sạch để hút thuốc và một mũi kim khác để tiêm thì lọ thuốc sẽ có hạn sử dụng đến tận ngày cuối cùng ghi trên nhãn sử dụng của nhà sản xuất, có đúng không ạ? Vâng, thưa quý bà con, để trả lời cho câu hỏi này, câu trả lời của ban cố vấn kỹ thuật của chương trình Dr. Vet là quý vị đã sai. Thưa quý vị, đầu tiên bà con cần lưu ý phân biệt giữa hạn sử dụng của thuốc khi còn nguyên chai và hạn sử dụng của thuốc khi đã mở nắp là hoàn toàn khác nhau nhé, thưa bà con. Khi chai thuốc kháng sinh chưa được mở nắp và được bảo quản trong điều kiện đạt tiêu chuẩn yêu cầu của nhà sản xuất thì hạn sử dụng của chai thuốc sẽ chính là hạn sử dụng ghi trên bao bì. Với thuốc có xuất xứ Việt Nam thì bà con có thể dễ dàng nhận biết và đọc được hạn sử dụng rồi phải không ạ? Còn đối với thuốc có xuất xứ từ nước ngoài thì hạn sử dụng của thuốc được viết tắt bởi 3 chữ E, X, P. Trong trường hợp chai thuốc nhà quý vị đã được mở nắp rồi và đã dùng dở thì thuốc đã tiếp xúc được với không khí và có thể sẽ bị oxy hóa, biến đổi cấu trúc. Và còn tùy thuộc vào cách và điều kiện mà quý bà con bảo quản thuốc nên khó có thể nói được chính xác thuốc đã mở nắp ra dùng dở thì sẽ được dùng trong bao lâu. Một số nhà sản xuất sẽ ghi chi tiết cho bà con hạn sử dụng sau khi mở nắp thì chúng ta sẽ nên dùng thuốc trong khoảng thời gian mà nhà sản xuất đã khuyến cáo. Tuy nhiên, để an toàn cho vật nuôi cũng như không ảnh hưởng đến chất lượng của thuốc kháng sinh, bà con nên sử dụng thuốc kháng sinh theo khuyến cáo sau đây. Đầu tiên, để kiểm soát tốt hơn, sau khi mở nắp sử dụng lần đầu tiên, bà con nên nhỏ nến vào vị trí hút thuốc ra trên nắp chai và đánh dấu ghi ngày trên nhãn thuốc đó để tiện cho quá trình theo dõi cũng như là bảo quản thuốc tốt hơn. Tiếp theo, khi chai thuốc kháng sinh đã được mở dở rồi thì bà con nên bỏ chúng vào một chiếc túi bóng đen để tránh tác động của ánh sáng trực tiếp và treo túi bóng đó ở nơi thoáng mát. Nhiệt độ 25 độ C là nhiệt độ lý tưởng nhất mà chương trình Dr. Vet khuyến cáo. Không nên để thuốc ở nơi ẩm ướt hoặc gần các nguồn nhiệt như là bếp đun của bà con. Vâng, còn khi cần sử dụng tiếp đến chai thuốc đang dùng dở này thì bà con cần lưu ý kiểm tra chai thuốc kỹ cho chúng tôi. Thứ nhất, bà con quan sát chai thuốc, nếu mà có hiện tượng vón, vẩn đục, biến đổi màu sắc khác với dạng ban đầu của chai thuốc thì bà con không sử dụng thuốc nữa mặc dù thuốc vẫn còn hạn sử dụng. Ngoài ra, hiện nay các nhà sản xuất thuốc rất đa dạng trong quy cách đóng gói. Các nhà sản xuất thường đóng gói đến những cái quy cách nhỏ như là 5ml, 10ml, 20ml hoặc là tầm trung như là 50ml, 100ml và loại to đại như là 250ml, 500ml. Như vậy, để hạn chế tối đa cho việc giảm tác dụng của thuốc do quá trình bảo quản không tốt thì bà con nên ưu tiên sử dụng những quy cách đóng thuốc phù hợp với nhu cầu sử dụng trong một liệu trình, tức là từ 3 đến 5 ngày thôi. Không nên mua chai thuốc to quá mà trong khi đó mà quá trình và nhu cầu sử dụng của mình lại ít. Câu hỏi thứ hai, thuốc kháng sinh tiêm an toàn để sử dụng, thậm chí khi dùng những mũi kim tiêm chưa được sát trùng để hút thuốc có phải không? Câu trả lời của chúng tôi là sai.
Như bà con đã biết, bản chất của kháng sinh là tiêu diệt các vi khuẩn nhạy cảm với dòng kháng sinh đó. Chính vì vậy, nhiều bà con đã cho rằng nếu chẳng may mũi kim tiêm của mình vẫn còn nhiễm bẩn, chưa được sát trùng, khi đưa mũi kim tiêm vào chai thuốc thì sẽ được tự động diệt khuẩn sạch mà không ảnh hưởng gì đến chất lượng của kháng sinh. Nhưng đây là quan niệm hết sức sai lầm, bởi lẽ mỗi kháng sinh chỉ có thể tiêu diệt được một số chủng vi khuẩn nhất định nhạy cảm với thành phần của thuốc, chứ không phải là tiêu diệt được toàn bộ các vi khuẩn. Chưa nói đến là mũi kim tiêm đấy, trong trường hợp nếu mà nhiễm nấm hoặc virus thì chắc chắn rằng chúng sẽ không bị tiêu diệt và sẽ theo thuốc vào trong cơ thể vật nuôi nhà bạn. Chính sai lầm này dẫn đến hiện tượng lây chéo bệnh trong đàn vật nuôi nhà mình. Vì vậy, trước khi tiêm thuốc, chúng ta cần đảm bảo tuyệt đối các yếu tố về sát trùng phải được tiến hành đầy đủ, như là sát trùng mũi kim tiêm này, bơm kim tiêm này, thậm chí cả xi lanh lẫn bàn tay của quý vị trước khi lấy thuốc. Câu 3. Tất cả các loại thuốc tiêm nên được bảo quản lạnh sau khi mở, có phải không? Sau đây sẽ là câu trả lời của chúng tôi. Quý vị hãy cùng lắng nghe nhé. Thuốc sau khi được dùng, nhiều bạn có quan niệm là sẽ bảo quản lạnh để ức chế sự phát triển của vi khuẩn. Tuy nhiên, trong các nghiên cứu của các nhà khoa học cho thấy thực tế bảo quản lạnh sẽ làm chậm khả năng diệt khuẩn của chất bảo quản. Vì vậy, bảo quản lạnh có thể là làm phản tác dụng của quá trình bảo vệ thuốc tiêm được tốt nhất. Ngoài ra, đặc tính dược lý của từng thuốc là khác nhau. Có thuốc yêu cầu nhiệt độ bảo quản phải là từ 2 đến 4 độ C, nhưng có thuốc cần yêu cầu nhiệt độ đó là nhiệt độ phòng, tức là từ 27 đến 28 độ C. Nên không phải lúc nào bảo quản lạnh cũng sẽ là tốt nhất cho quá trình bảo quản thuốc. Tốt nhất, bà con nên đọc kỹ hướng dẫn và bảo quản theo đúng hướng dẫn của nhà sản xuất ở nhiệt độ yêu cầu. Đó là câu hỏi và cũng là câu trả lời mà quý vị cần lưu ý. Tiếp theo, đó là câu hỏi thứ tư. Một trong những câu hỏi điển hình mà chúng tôi hay nhận được đó là quý vị gửi về: lấy thuốc thì ta nên chọc mũi kim tiêm vào vị trí trung tâm của nắp nhôm. Vâng, đây là thao tác hoàn toàn sai, nhưng thực tế trong quá trình sử dụng, nhiều bà con do vội vàng hoặc chưa hiểu biết đã dùng mũi kim tiêm chọc xuyên thẳng qua nắp nhôm vào chai thuốc để hút thuốc. Lỗi này rất hay thường gặp và phổ biến đến nỗi mà nhiều người coi đó là cách lấy thuốc đúng. Vâng, với sai lầm này, mũi kim tiêm sẽ bị ảnh hưởng và không còn sắc bén nhọn nữa, thậm chí sẽ gây hỏng mũi kim tiêm, gây khó khăn cho việc tiêm thuốc, thậm chí họ sẽ làm những cái tổn thương ở tại vị trí tiêm trở nên nghiêm trọng hơn. Vâng, việc co mút lại của nắp cao su cũng sẽ bị ảnh hưởng do phần nhôm đâm gập xuống sẽ tạo một bờ giữ cao su lại, có thể tạo ra một lỗ nhỏ lưu thông gây chảy dịch thuốc ra ngoài, hoặc sẽ do cho không khí vào trong chai thuốc kéo theo vi khuẩn và các yếu tố khác sẽ dẫn đến ảnh hưởng trực tiếp đến chất lượng của chai thuốc kháng sinh. Bà con dùng như thế nào mới đúng ạ? Bà con dùng phanh hoặc kéo để mở vùng nắp nhôm ra, hoặc là bật nắp nhựa đối với một số thiết kế sử dụng nắp nhựa để tạo một vị trí đúng kỹ thuật để lấy thuốc. Câu hỏi thứ 5. Cứ tiêm thuốc kháng sinh vào cơ thể là vật nuôi có thể hấp thụ được, phải không? Vâng, thưa bà con, thuốc kháng sinh tiêm có rất là nhiều dạng, như là dạng hữu dầu, dạng dung dịch, dạng huyễn dịch, và mỗi thuốc tùy thuộc vào tính chất của thuốc, dạng thuốc và đặc tính dược lý của thuốc mà vị trí đưa thuốc của từng loại thuốc là hoàn toàn khác nhau. Những cái thuốc dạng hữu dầu thì chỉ được tiêm bắp sâu. Nếu không tiêm đúng kỹ thuật là bắp sâu thì rất dễ gây ra hiện tượng áp xe tại vị trí tiêm, thuốc không hấp thu tốt và ảnh hưởng trực tiếp đến tác dụng điều trị của bệnh. Đặc biệt còn tuân thủ cái định lượng thuốc tối đa ở tại một vị trí tiêm. Các nhà sản xuất có thể khuyến cáo và ghi rõ ràng cho quý bà con cái liều khuyến cáo tại một vị trí tiêm đối với những cái dạng thuốc nhũ dầu này, và con cần chú ý và đọc kỹ trước khi sử dụng. Ngoài ra, đối với phương pháp tiêm dưới da, đây đánh giá là phương pháp tiêm dễ nhất và được ứng dụng trong quá trình điều trị bệnh trên chó, trên mèo. Tuy nhiên, nếu không sử dụng đúng thuốc sẽ gây ra hậu quả rất là nghiêm trọng. Điển hình như là nếu quý vị dùng các nhóm kháng sinh
thuộc nhóm aminoglycosid như streptomycin, gentamicin và tiêm dưới da thì sẽ gây hoại tử dưới da. Đây là một cái vấn đề mà bà con hết sức lưu ý nhé. Chính vì vậy, nếu bà con mà đang không đọc kỹ hướng dẫn sử dụng, cứ hút thuốc vào xi lanh là chọc tiêm ấp, hay cứ đối với chó mèo thì tiêm dưới da để cho đỡ đau, dễ tiêm thì chúng ta cần lưu ý nhé. Vâng, như vậy trong chuyên đề ngày hôm nay, Dr. Pet đã chỉ ra 5 sai lầm mà bà con hay mắc phải. Chúng tôi rất mong muốn nội dung video này sẽ mang lại những nguồn thông tin hữu ích đến bà con. Quý vị hãy thấy còn những cái điểm sai nào trong quá trình sử dụng cũng như là bảo quản thuốc kháng sinh, hãy comment dưới video để cùng chia sẻ và sửa sai nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.